cua nha mọi người. Con nào có con này quá ta bự luôn. Đút cái tay vô cho đỡ quất thử nghe. Đút tay vô cho nó cắn thử coi. Con này bự lắm nè. Cái cạn đã không? Bây giờ mần ra để mình xay nấu cháo. Kẹp nhau đi. Chín chùm luôn. Giờ mình làm nha. Giờ mình sẽ bắt nô ra nha. Ôi ôi. Rồi. Ôi ôi. Rồi hơi bị khó khăn. Rồi. Bắt sao luôn. Còn cái mu sai luôn mà. Mu mình ăn cái được. Tụ nữa mày kẹt có mày. Đúng không? Không nổi mày á. Mu có gì mình sai chặt không mình ăn xài gì. Chứ để làm gì? Bỏ mu cái này. Rồi. Chưa quen. Chưa nó quen sắp vậy. Bắt cua. Ôi. Bò dữ các bạn. Rồi. Nó gụng càng mình bấm ra. Cua sao thịt nhiều cái càng bự chứ. Lại cái vậy món. Ê, anh trai đẹp trai. Anh trai này đét là đẹp trai. Mọi người ơi. Cái này con càng quá bự. Con này bé nuôi nó mất là chỗ rồi. Bé, bà bắt được con đẹp bé. Con muốn bự bé nha con khác. Bắt được không? Con càng này quá tà phê. Cái càng nó thịt con. Đây có nướng mà. Bỏ là qua nữa. Càng rồi. Có máu rồi. Ăn qua phải ướp rang me ngon, nướng xong dở mà. Nè còn mà nói nhưng mà. Mày gan. Ơi. Năm tay nọ ra chứ ta. Mà ngày qua nướng á mà. Cái nó cầm á cái mấy này nó đâm vô tay đúng lủng tay luôn. Thứ nó nhỏ bén ghê. Cái hồi nhỏ tay nó còn cái này nó ghê nè. Nhà ở ngoài giờ giờ thùng rút mà còn á. Nó còn méo cái thùng cua. Gỏi này nó phải thùng nữa heo. Tại quần kề nó cua. Ém dục ha. Gỏi ra dục cũng có gì. Nói gì con không nữa. Lát nó dục mình sửa nó đặt luôn đó rồi. Hả? Dục nó cái ớt rồi. Dục đi. Như bỏ rồi. Để lấy người ta phải lấy riêng cái nước này lộn lum ớt. Cái gì lộn? À. Bỏ cái gì? Sao mà nói Con lấy? nói gặp mày này hôm nay thừa bỏ cho ai nói là ăn gặp đó đâu. Rồi. Khó ăn lắm à. Mà ngon lắm á. Cháo này cái này cay cay rồi không? Bò ngót còn không? Tới giường á. Ngon có. Bỏ Bỏ canxi nè, canxi lắm nha bà. Hai chân yếu ăn này vô. Liệt luôn. Có mà mắc.
lâu lâu mà nó 4 kg cua á. Nhiều phải mua da heo, da nữa rồi đúng rồi, nấu nhiều cũng ngon. Giờ chỉ qua xay cua nha bà, chơi máy xay cua dữ dằn không? Xịn sò, đây xay, rất được. Và bắt đầu xay nha, bắt đầu xay. Gì? Không đè sao được, mình phải lấy giò đạp này nữa. Không đạp một mình ta đạp nhõng luôn nào. Dạ, lấy đủ chưa? Lấy đủ chưa? Rồi, có cua rồi. Nhai đổ. Thì chừng cái tay nha. Rồi. Giờ mấy em thấy là Rồi thôi. Cua nó đi xuống nè. Rồi. Có lại vô đi. nó tay đưa khỏi tay vô là đụng vậy. Nó ra không quay chứ. Để tay này ra con thấy được cái gì cũng vậy. Cái mẹ muốn kêu miếng đổ rồi. Trời đất ơi. Mặt cây. Sao nó chạy dữ không á? Mấy khoai mà. Dứt. Rồi. Ồ, có con nhỏ mau á. Con nào cũng mau, tại nãy bóp chậm. Rồi. Chưa. Chen rồi cái gì đó. Đúng rồi. Tôm. Chưa. Tôm à? Không muốn ăn đó. Một khoan gì thứ. Luôn đâu. Mẹ rộng xíu thôi. Giờ đây tay nha. Nó ngược cái giấy. Nó phải ngược thôi vậy? Tạo không à? Hả? Đúng rồi mà. Cái nó tạo không à? Nó quên kìa. Đâu mo lên em thấy cái vòng quay. Đúng rồi mà, đúng chiều vậy. Con có thấy không? Nhét ngựa đấy đúng không? Quá.
Vậy rồi. Dạ hết. Được rồi. Nè, xong rồi bà ơi. Vậy rất là nhanh luôn nha bạn. Đó, ai ở nhà mà có cấu xe tay thủ công, có mấy khoan điện nữa là chơi vậy là tốc độ à. Rất nhanh dễ đó. À, xong rồi đó. Rồi giờ bắt đầu mình tháo ra nha. Rồi cái nước pha mè đi. Rồi để đây, tháo ra nha. Nè, mình kiếm con ốc á, vừa cái đỏ này mình xếp vô với con dạng vậy nè, xong cái đút khoan vô siết lại, ngồi bóp, người bóp cái người cho cua vô là này xài thịt cá cái cắt lội mà nhanh nữa, khỏi mua mấy cái mà ta bán ngoài khoảng 500-600 ngàn một trái mình chơi. À, đem như giờ mình đem vào trong khoan cây được luôn. Rồi đây giờ chuẩn bị mình đi nấu nữa nha bạn. Ngồi ha. Rồi nước sôi mới nấu cho sôi lên nha. Sao nó ấm à? Nước sôi xong mình phải thêm ấm ấm. Đó, phải thêm miếng nước cho nó ngồi được. Ồ, đến 70 bộ ạ. Cái đổ vô đây. Đổ luôn nha, vô sôi luôn á mà. Đó. Đổ đi. Đó. Lấy không lên đi. Này giống mấy mà gì dứt hết hả mà. Vậy là nè. Ủa với mắm ruốc nè. Đúng rồi. Nhừ luôn. Nhì luôn. Ủa này nó bún riêu. Đủ thứ. Bún riêu cua, bánh canh cua. Ồ, nó bún canh này ngon không cháo không? Canh nè. Ừ. Rồi bún canh á, bún sắc á. Ngon lắm á. Ở đây người ta bán không? Giờ ai bán chiều quá, chiều quá mà Chiều lỗ lỗ. chiều. Nó không nấu mình cháo. Ừ, chiều đâu lỗ á, mua ký bún canh có 10 mấy ngàn bạc kìa. Mua cái đỏ, bỏ vô nữa. Rồi chụp cái ra luôn. Cặp đôi. Mà giống như màu guốc. Chua tan thấy không? Đặc bò này thấy không? Rất là nhiều luôn. Hồi nãy sai 2 kg mà. Ký quá. Hơn, chắc hơn ký à. Cái mấy à. Chán chết mình không có nữa. Coi tràn này. Khó, cái này khó gọng quá ha. Ngày thả, này cái nước thả xuống mương nó mới sống. Đem xuống mương gồng. Giờ mình lơ cho nha các bạn. Lấy nhau. Để xử đi. Ôi, thật ngọt. Lơ cho nó nước thịt đi rớt xuống xương nằm tay. Anh hai bỏ lên ngoài đi. Hai tầm nguyên đi. Giờ mình lơ xong thì mình bắt lửa mình nấu nha bạn. Nó cho sôi lên cái nó chín nè, sôi lên cái nó bồng con giống như mà mình xì tin đổ nó sữa vô nó kết tổ á, giống như kết tổ vậy. Bồng con. Xíu. Em biết rồi. Em nấu bỏ xuống nêm muối mắm không mà. Mình nêm sơ vậy thôi. Wow, rồi. Con kia mấy cua mà nấu ngọt ngào vậy nè. Ăn là chết. Này là có thể chia ra nấu cháo phần rồi mình nấu bún riêu nữa. Cua đồng ngon lắm. Tại không biết ăn cho nên không phải ăn, chứ biết ăn là nấu chế biến vô đủ thứ món ngon lắm. Đó. Nấu nha. Tan. Nấu sôi lên rồi đóng cục rồi nè. Cách tổ quá vậy. Đó.
ta kêu là riêu cua nè. Vậy cái đó mua riêu cua mất lỗi rồi. Đó. Muốn cục thịt cua luôn. Ồ, khó lên. Đá mà. Quá là cục. Ủa này mình để nước gì luôn hả? Ừ, ở chiều nấu canh cái mình nấu sôi bỏ nêm nếm thôi, bỏ trong canh vô. Đó, thấy không? Nấu niêm ớt, tiêu đồ vô thơm, cay cay ngon. Nước này ngọt nè. Ôi nè. Nước này rất là ngọt luôn nha. Rồi, cua không nè, to rồi nè, múc à. Thịt cục luôn. Rồi thôi tắt lửa này rồi chính đây. Ăn dụng nha. Nó hỏi ngon. Cái gì nó khác nha, là có mùi cua. Bánh canh cua phải có mùi cua. Này bánh ăn không ăn bánh cá canh thì bạn ăn bằng sò nuôi các bạn. Hoặc mình nấu cháo cũng được, cái nào cũng được, ngon. Nóng hổi. Bánh canh bột gạo. Có người ta ăn bằng cái bột sắt đó mà. Bột sắt nó tôi thấy nó ngán lắm. Bột sắt thì nó béo hơn nhưng mà nó đền nước, nó sệt lắm. Mình thấy ngán. Nóng. Nè miếng thịt cua xay nè, bây giờ kêu là riêu cua. Nói chung củ gà trắng, gà đỏ. Ai muốn giá rồi, ủa giá thêm hoặc xà lách đồ này kia thì hay thú vị. Số 1 ngon thiệt các bạn. Cua này với mình 50-60 ngàn một ký. Vậy. Ngon lắm bạn. Này có chỗ người ta không biết nấu cháo cua nha bạn, như ở hình như đường Long An, tại đó mình có hỏi Long An, người ta không biết ăn cháo cua, mà cháo cua nó cũng ngon lắm. Cách làm giống vậy nhưng mà mình nấu cháo, mình ăn bánh trần. Là phải thêm miếng thịt heo rồi, tại chiều rồi chợ không còn bao thịt heo, mở thêm miếng thịt heo kèm vô. Đôi hư.
Nó nước nó ngọt cực kỳ luôn. Ngọt cua nữa nha, chúng thấy ngọt đường. Nó hàng nguyên thịt cua. Thịt đây ca đổ mà không. Thôi mình thôi chúc bạn nếu muốn ăn món này sẽ làm thành công. Công thức cũng rất là đơn giản, giống như nãy giờ bây giờ mình nói vậy, rất là đơn giản. Thôi mình xin tạm dừng video đây các bạn.